Right here. Come up the train. Off to the left, into the left, into the left. Hi Nam. Hi Đạt. Hi Julia. Welcome to the train. Giang đứng ra cho chị chụp hình cái kìa. Mọi người chụp, mọi người quay. Hello. Dạ, dạ. Giang đây. Anh đây. Anh không? Rồi. Đi đi lên. Rồi, bye. Thấy kiểu không? Thấy kiểu không? Kiểu, quá kiểu luôn. Rồi Phượng lên Phượng. Làm kiểu gì làm đi nha. Đó, nghe nha. Đó, đẹp nhất á. Không có đụng người luôn. Còn Phương nhảy xuống cho mình nha. Rồi. Đó giờ đang không có người. Đó. Người mình tự do. Yes. Rồi chị. Chị cầm cái này giùm cái nha, cầm này giùm cái nha. Đấy, đó, tới bên ha. Đó, đây có người bắt đầu lên xe lửa nha. Đó, cũng bắt chước đi xe lửa để có biết xe lửa với người ta chứ. Yeah. Hi. Welcome to Thailand TV. Yeah. Subscribe. Bây giờ là đi lên xe lửa nha. Rồi, đi lên tiếp đi. Yeah. Bây giờ mình ở đây. I'm the last one. On my. Welcome on board. Quá vui. Này đầu tiên vào tàu xe lửa. Ok. Hello. Đầu tiên đi xe lửa vui quá. Có là lên Chicago đi với đứa con gái con dâu nó dắt đi xe lửa giống vậy nè. Picture. Hello. Anh đứng sau em, anh đứng trước mặt em, anh chê em không. Đi lại. Okay. Okay. Sorry. Now I'm going back to where I sit. Okay. Hi. Hello. Oh wow. Hello. Hi. Ok, ở ngoài này là núi. Ok, mời vô trong. Ok, sao? Quá đẹp. Thank you. No, here. Take it. Two. Chụp bao nhiêu tiền? 145. Giờ xe bắt đầu chuẩn bị khởi hành. Xe lửa thì bởi vì nó mới lấy mà ticket. Không lấy ticket cũng được qua phía bên kia. Good morning, my name is Seema. I'm going to be a roaming tour guide today. That means if you folks have any questions about anything you see on your streetcar, I will do my best to answer them.
149 đồng một người. You're at the front of the train, that is for you. Please do grab that. We also have a restroom in the back of the train. That is also for you. Feel free to use it. It is a pump to flush. I also have maps here in any language other than English, and I will be coming around and giving some out. Pass waters. Is there enough? One more. Này mua vé ngồi xe lửa, chị Nga với anh Minh ngủ chơi vậy đó. Trả 300 mấy rồi lên xe lửa. Mua nửa vé. Bởi vì nó bớt được 15%. Cũng nhiều chiếc đó chứ. Tới 3 chiếc. Mấy cái xe này nó dư, nó để qua một bên. Mấy cái chiếc này cũng là Chưa có chạy. Cũ không? Ủa, để mình xuống tàu ở đây nè. Còn xuống tàu. Có là lên còn xuống tàu. One more time, just for good measure, your cruise ship does require you to be wearing your mask at all times in the territory of Canada. Cái suối, chạy lên núi nó chạy xuống rồi. Of this gold rush arrived in San Francisco in 1897, and then thousands of people flocked to this area in hopes of striking it rich. They came here to Skagway in search of the fastest route to that gold. By constructing this railroad, Cái này nó